Chào cô bác anh chị. Món đầu tiên đó là ớt ngâm giấm. Ngâm trước mình bỏ vào trong tủ lạnh đó. Đến khi mình pha nước mắm là mình chỉ cần bỏ ớt với giấm vô là xong. Nhanh lẹ dễ dàng. Trước tiên mình cần hũ sạch. Tức là hũ này được tiệt trùng. Tiệt trùng có mấy cách luôn. Đó là mình rửa sạch, sau đó mình phơi ngoài nắng cho khô. Hoặc là cách thứ hai nữa là mình rửa sạch, sau đó cho vào trong lò nướng. Mình để 120 độ C trong vòng 10 phút. Hoặc là mình cho vào máy rửa chén rửa cũng được nữa. Hoặc là trụng nước sôi cho mình úp xuống cho nó khô. Nguyên liệu thì mình khuyên có để ở đây. Có giấm, muối, ớt với tỏi. Ớt thì có thể mua cái ớt không cay, ớt cay cũng được. Và tùy theo cô bác anh chị thích làm ít hay nhiều. Mình có thể rửa với nước muối hoặc là trụng nhanh qua nước sôi để nó tiệt trùng á, thì mình để lâu không hư. Làm với ớt đông đá cũng được luôn. Thường là mình khuyên hay nấu nước sôi trụng. Tỏi mình không cần cho nhiều. 150g ớt thì mình cho khoảng tối đa là 30g tỏi. 2 muỗng cà phê muối. Trộn tức là mình chế nước sôi, xong sau đó anh chị và các bạn đổ ra liền. Chủ yếu là để mình tiệt trùng đó. Mình làm như vậy thì để lâu nó mới không có bị mốc. Và tùy thích ớt có thể bỏ hột hoặc là để hột. Tuy nhiên mình nên bỏ bớt, tức là lấy cái lõi giữa ra. Làm ớt nhớ mang bao tay không thôi nó bị nóng, tức là bị cay đó. Trong trường hợp bị cay thì mình sẽ ngâm với lại nước đường. Nếu mà nhà trồng ớt ăn không hết thì mình làm kiểu này, hoặc là ngâm nước mắm rồi ngâm dạng như nguyên trái trong giấm, hoặc là ngâm trong nước mắm nữa. Rồi đơn giản là xay thôi. Mình xay nhuyễn như vậy nè, nó ra có một chút xíu nước. Khi mà mình pha thì nước mắm nó sẽ có cái màu đẹp. Cái này khi mình đi ăn bún hay là bún riêu, cô bác anh chị thấy người ta ngâm ớt ngâm giấm đó. Hoặc là trong món bánh cuốn nữa cũng có cái này luôn. Rồi mình lấy giấm chế vô. Cái loại giấm thì đánh là 5%. Và đừng quên cho vô trong đây 1/2 muỗng cà phê muối. Tùy theo lượng giấm cô bác anh chị cho vô nữa. Mình khuyên cho khoảng 150ml. Đổ vào cho nó ngập là được. Mình quậy lên. Cái này mình sẽ đậy kín, để bên ngoài cũng được, nhưng mà tốt nhất là mình cho trong tủ lạnh đó, là mình để ăn hoài hoài luôn. Và cứ hết thì lại làm nữa, hết làm nữa. Khi pha nước mắm chỉ cần múc cho vô là xong. Ớt nè, ngâm, giấm, ớt xay ngâm giấm. Tiếp theo đó là tỏi ngâm giấm. Tỏi thì mình khuyên mua cái này gọi là tỏi cô đơn, tức là nó có một củ một tép luôn vậy. Cái tỏi này theo kinh nghiệm là mình ngâm mình thấy nó không có bị xanh. Cô bác anh chị cũng có thể lấy cái tỏi tép nhỏ. Tuy nhiên mình cần chú ý đó là mình mua cái tỏi vừa, không được non, không được già quá. Tỏi như vậy nè là ngâm được, nó trắng. Trắng cái này nè. Chẻ ra mình thấy bên trong nó trắng vậy nè, là ngâm nó không bị xanh. Nước sôi sùng sục. Rồi, cái mình đổ ra liền. Không được để lâu quá là tỏi nó sẽ bị chìm. Ở Việt Nam ngày xưa thì má mình thường mình khuyên thấy là rửa xong cái đem phơi nắng cho nó khô đó, khô ráo á. Như vậy thì nó mới không có bị mốc. Này khoảng 100g. Rồi mình cũng xay luôn. Và xay đừng nhuyễn quá.
Để tỏi không bị xanh, lưu ý đó là cô bác anh chị xay xong, mình để ở bên ngoài khoảng 10 phút, mình để hở như vậy nè, cho nó tiếp xúc với không khí. Đây mình khuyên xay nó còn như vậy nè. Rồi mình cho nửa muỗng canh muối, 1 muỗng canh đường, với lại 100ml giấm. Sao cho mình chế ngập. Giấm càng chua thì tỏi mình càng nhanh ăn. Cái giấm này là 5%. Rắc cho tan xong mình chế hết vô trong hũ, sao cho ngập là được. Xong mình cũng lấy muỗng sạch quậy đều lên. Mình ăn được liền luôn nhưng mà nó sẽ bị hăng, bị nồng cay đó. Mình khuyên nghĩ là 3 ngày hoặc là 5 ngày ăn được. Rồi cũng vặn nắp thì quay ngược lại 2 vòng. Xong rồi vặn tới là nó sẽ chặt. Tỏi, xay, ngâm giấm. Rồi đến món thứ ba, đó là hành tím ngâm giấm. Hành tím nhỏ nhỏ thì để nguyên củ ngâm, còn ở đây cái hành tím khổng lồ, thành thử mình cắt nhỏ ra, hoặc là cắt lát, hoặc là cắt xéo ra. Nhưng mà như vậy nè, lâu lắm mới ăn. Mình thử ra thường mình khuyên hay cắt lát nha, rất nhanh ăn, mình ngâm khoảng 3 ngày ăn được à. Hành tím mà nó lớn dễ sợ luôn, hoặc là xéo cũng được luôn. Mình thêm vài lát ớt nữa cho đẹp. Đây là 300g củ hành mình vừa cắt xong. Nước ngâm thì tùy theo cái hũ. Nếu mình đựng trong cái hũ lớn thì nó sẽ tốn nhiều nước ngâm. Ở đây là 1 muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh đường, tức là 50g đường, 200ml giấm, là giấm 5%, và 200ml nước. Cô bác anh chị nấu sôi cho nó tan đường. Hành này mình có thể phơi nắng hoặc là cho vô nồi chiên không dầu. Mình để 60 độ C trong vòng 15 phút. Và nó héo như vậy nè. Sau đó mình chờ cho thiệt nguội. Tất cả nguội hết rồi mình mới cho vô hũ. Bởi vì nếu mà nóng là nó dễ bị chín. Khi bị chín là nó sẽ bị hư luôn. Rồi nguội thật nguội, mình cho vô hũ luôn. Và chế ngập. Cái này là 3 ngày ăn được. Và cũng nhớ xoay 2 vòng ngược lại. Xong rồi mới xoay tới thì nó cứng. Hành tím ngâm chua ngọt. Đến món thứ tư là nước mắm. Nước mắm thì tùy theo món ăn mình sẽ cần có nước mắm có vị chua mặn ngọt khác nhau. Công thức chung là mình cho 100g đường, tức là 1/2 cup. 1/2 cup nước, tức là 125ml. 80ml nước mắm ngon. Mình quậy tan trước khi cho chanh. Lấy 2 muỗng canh, tức là 1/8 cup hay là 30ml. Rồi quậy tan, sau đó mình nếm. Tuy nhiên nó vẫn còn thiếu cái vị chanh, vị chua ở trong tỏi ớt á. Do đó cái này nó phải mặn mặn, ngọt ngọt, hơi chua, nhẹ thôi. Cũng có thể làm nhiều nếu mà nhà mình ăn nhiều. Và thường là Tết nếu mà gia đình lớn có thể làm 2 lít luôn á. Mình sẽ pha cụ thể ra luôn 1/3 cup, tức là 80ml nước mắm vừa pha nè. Ớt xay ngâm giấm.
Mình cho 1 muỗng cà phê đầy đầy như vậy nè. Cô bác anh chị và các bạn thấy nó nổi lên trên và nó có màu đỏ đẹp thiệt ngon luôn. Tỏi cho vô luôn và cho chút xíu nước chua thôi. Rồi mình đã có nước mắm, tỏi, ớt, chanh. Thơm thiệt là thơm luôn. Lúc nào tỏi ớt cũng nổi lên trên. Nước mắm này mình ăn cơm tấm cũng được, ăn bánh xèo, chấm cuốn bánh tráng, thịt luộc, cá nướng, nói chung là tất cả các món ăn cần có nước mắm. Nước mắm chanh. Với cách làm này thì mình bắt buộc tỏi phải bỏ tủ lạnh thì nó mới không có bị xanh. Mình nên đẩy vô trong tủ lạnh. Ngày Tết cô bác anh chị và các bạn nhớ làm 4 hũ này trong nhà thì Tết này nhàn nhã. Mình khuyên mến chúc nhà đón Tết ăn vui. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.